Cuộc hội ngộ thế kỷ của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong được coi là quay lại với nhau sau thời gian dài chia tay. Đã nhiều năm kể từ khi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong chính thức đường ai nấy đi, thế nhưng tên của họ chưa bao giờ thật sự rời khỏi trái tim người hâm mộ. Câu chuyện tình yêu từng khiến cả làng giải trí châu Á rung động nay lại một lần nữa trở thành tâm điểm khi họ bất ngờ tái ngộ trong một buổi sự kiện trọng đại, và khoảnh khắc ấy được giới truyền thông gọi bằng cái tên cuộc hội ngộ thế kỷ. Buổi lễ diễn ra tại một không gian sang trọng được trang trí lung linh bằng ánh đèn vàng ấm áp, nơi quy tụ hàng loạt ngôi sao nổi tiếng và nhiều gương mặt quyền lực trong giới giải trí. Nhưng ngay từ khi Phùng Thiệu Phong bước xuống xe, ánh đèn flash đã dồn về phía anh, bởi người ta biết rất rõ, đêm nay không chỉ là một sự kiện bình thường. Trong bộ vest đen lịch lãm, anh trông trưởng thành, trầm tĩnh và có phần sâu sắc hơn xưa. Nụ cười nhẹ nơi khóe môi dường như không che giấu được một sự hồi hộp pha lẫn xúc động, vì anh biết, đêm nay, người anh từng yêu sâu đậm sẽ ở đó. Không lâu sau, Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện trong chiếc váy trắng tinh khôi, nhẹ nhàng nhưng đầy khí chất. Bước đi của cô khiến không gian như lắng lại, mọi ánh mắt đều đổ dồn về phía cô. Một người phụ nữ từng trải qua bao thăng trầm nhưng vẫn giữ được sự mạnh mẽ và thanh tao đặc trưng. Khi hai ánh nhìn chạm nhau giữa biển người, thời gian như ngừng lại. Cả hai không nói gì, nhưng những người chứng kiến đều cảm nhận được một dòng cảm xúc mạnh mẽ đang dâng trào. Nhiều khán giả mô tả rằng ánh mắt của họ lúc đó giống như hai người yêu lâu ngày gặp lại, không ồn ào, không kịch tính, chỉ là những cảm xúc sâu thẳm không thể che giấu. Ánh mắt của Phùng Thiệu Phong dõi theo cô từng bước, như thể bao nhiêu năm qua anh chưa từng rời mắt khỏi hình bóng ấy. Còn Triệu Lệ Dĩnh, dù giữ vẻ điềm tĩnh thường ngày, cũng không giấu được một thoáng bối rối và xúc động. Điều khiến khán phòng bùng nổ cảm xúc là khi cả hai vô tình ngồi cạnh nhau trên hàng ghế khách mời, máy quay lia đến, bắt chọn khoảnh khắc Phùng Thiệu Phong nghiêng nhẹ người, khẽ nói điều gì đó với Triệu Lệ Dĩnh, khiến cô bật cười. Nụ cười ấy rất nhẹ, rất dịu dàng, một nụ cười mà người hâm mộ đã lâu lắm rồi mới được nhìn thấy. Trong giây phút ấy, bao nhiêu khoảng cách, bao nhiêu thời gian dường như tan biến. Truyền thông lập tức lan truyền hình ảnh này với tốc độ chóng mặt. Họ đã thật sự gặp lại nhau, phải chăng đây là tín hiệu của một chương mới? Ánh mắt của anh ấy vẫn chỉ dành cho cô ấy thôi. Đó là những bình luận tràn ngập khắp mạng xã hội ngay sau buổi lễ. Cao trào của đêm hội ngộ là khi Phùng Thiệu Phong được mời phát biểu trên sân khấu. Anh đứng giữa ánh đèn rực rỡ, giọng nói chậm rãi nhưng đầy cảm xúc. Anh không nhắc đích danh ai, nhưng từng câu chữ của anh như gửi đến một người duy nhất. Anh nói về những năm tháng thanh xuân đẹp nhất, về người phụ nữ khiến mình thay đổi và biết yêu thương nhiều hơn, và cả cơ hội thứ hai mà đôi khi người ta không ngờ sẽ đến. Khi anh dừng lại, máy quay lại lia về phía Triệu Lệ Dĩnh, cô ngước nhìn anh, ánh mắt long lanh, và khán phòng im lặng như nín thở. Sau phần phát biểu, cả hai đã có một khoảnh khắc ngắn đứng cạnh nhau trên sân khấu để trao giải cho một hạng mục đặc biệt. Hình ảnh họ sóng đôi, vừa gần vừa xa, khiến người hâm mộ rưng rưng xúc động. Không ít fan lâu năm đã bật khóc bởi họ từng chứng kiến tình yêu của hai người từ những ngày đầu ngọt ngào nhất, rồi chứng kiến sự tan vỡ, và giờ lại thấy hình ảnh họ bên nhau một lần nữa. Nguồn tin từ hậu trường cho biết, sau sự kiện, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã nán lại trò chuyện khá lâu. Dù không công khai chi tiết, nhưng nhiều người mô tả đó là một cuộc trò chuyện chân thành, không còn rào cản như trước. Nhiều phóng viên còn chụp được hình ảnh hai người rời khỏi địa điểm cùng thời điểm, càng làm dấy lên tin đồn tái hợp. Dù không ai trong họ xác nhận điều gì, nhưng rõ ràng cuộc hội ngộ này không chỉ là một sự kiện thông thường, nó là khoảnh khắc mở ra hàng loạt hy vọng mới, hy vọng rằng sau những tổn thương và khoảng cách, hai con người từng yêu nhau sâu đậm có thể tìm lại nhau một lần nữa. Đối với người hâm mộ, đây là một kết nối định mệnh. Họ tin rằng những người từng thực sự yêu nhau sẽ luôn có một sợi dây vô hình kéo họ lại, dù có xa cách bao lâu đi chăng nữa. Và đêm hội ngộ ấy chính là khoảnh khắc khiến trái tim của hàng triệu người thổn thức, vì tình yêu, vì ký ức, và vì niềm tin rằng những điều đẹp đẽ vẫn có thể trở lại. Nếu đây thực sự là khởi đầu của một chương mới, thì có lẽ câu chuyện tình của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh sẽ còn khiến người hâm mộ rung động thêm một lần nữa, như cách họ từng khiến cả thế giới xao xuyến vào ngày họ công khai yêu nhau năm nào. Cuộc hội ngộ của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong sau nhiều năm chia tay đã trở thành một trong những khoảnh khắc được mong chờ nhất trong giới giải trí Hoa ngữ. Từng là cặp đôi vàng khiến bao người ngưỡng mộ, việc họ bất ngờ xuất hiện cùng nhau tại một sự kiện lớn khiến cả truyền thông lẫn người hâm mộ sôi sục, không chỉ vì sự nổi tiếng của cả hai, mà còn bởi những cảm xúc sâu lắng, những ký ức đẹp đẽ và cả những tiếc nuối chưa từng được nói ra. Buổi hội ngộ hôm đó được giới truyền thông gọi là cuộc hội ngộ thế kỷ. Cả hai không thông báo trước, không có bất kỳ dấu hiệu nào, nhưng lại cùng xuất hiện trên thảm đỏ như thể thời gian chưa từng chia cắt họ. Triệu Lệ Dĩnh diện một chiếc váy trắng tinh khôi, đơn giản nhưng thanh lịch, gợi nhớ hình ảnh của cô dâu năm nào. Trong khi đó, Phùng Thiệu Phong mặc vest đen chỉnh tề, ánh mắt anh khi nhìn cô có chút ngỡ ngàng, có chút xúc động, và hơn hết là sự ấm áp pha lẫn hoài niệm. Người ta có thể cảm nhận được trong khoảnh khắc ấy, hai trái tim đã từng đi lạc dường như lại tìm thấy nhau.
Điều đặc biệt là khi Triệu Lệ Dĩnh bước xuống từ xe, Phùng Thiệu Phong đã chủ động tiến về phía cô, nhẹ nhàng chìa tay ra. Cô thoáng khựng lại, rồi mỉm cười đặt tay vào tay anh. Ánh đèn flash lóe sáng, tiếng máy ảnh vang lên dồn dập, nhưng dường như trong khoảnh khắc ấy, thế giới xung quanh họ chỉ còn lại hai người. Nụ cười của Triệu Lệ Dĩnh rất nhẹ, rất bình yên, còn ánh mắt của Phùng Thiệu Phong lại ánh lên sự nuối tiếc xen lẫn hạnh phúc ngắn ngủi. Đây không chỉ là một cuộc hội ngộ đơn thuần, mà là sự giao thoa giữa quá khứ, hiện tại và có thể là tương lai. Sau buổi lễ, người ta bắt gặp cả hai ngồi cạnh nhau trong hậu trường. Họ không còn vẻ gượng gạo như những lần bị đặt chung khung hình sau ly hôn. Thay vào đó, cuộc trò chuyện diễn ra tự nhiên như những người đã từng yêu rất sâu, hiểu rất rõ về nhau. Có lúc Triệu Lệ Dĩnh khẽ bật cười trước câu nói của anh, cũng có lúc ánh mắt cô trở nên trầm ngâm khi nhắc đến những điều đã qua. Phùng Thiệu Phong thì vẫn giữ ánh nhìn không rời khỏi cô, như thể anh sợ rằng chỉ cần chớp mắt thôi, hình bóng ấy sẽ tan biến. Nhiều người chứng kiến đều cho rằng giữa hai người vẫn còn một sợi dây vô hình kết nối họ, một sợi dây của tình cảm chưa bao giờ phai nhạt. Dù cuộc hôn nhân của họ đã từng kết thúc, dù cả hai đã lựa chọn con đường riêng, nhưng những cảm xúc thật lòng thì chưa bao giờ biến mất. Trong buổi phỏng vấn ngắn bên lề sự kiện, khi phóng viên hỏi về cảm xúc khi gặp lại, Phùng Thiệu Phong mỉm cười nhưng giọng nói nghẹn lại, cảm giác rất đặc biệt, giống như trở về những năm tháng mà trái tim vẫn còn ấm áp. Có những người, dù xa cách bao lâu, khi gặp lại, cảm xúc vẫn không hề thay đổi. Câu nói này khiến cả mạng xã hội bùng nổ. Người hâm mộ cho rằng đây chính là lời thừa nhận nhẹ nhàng rằng tình cảm anh dành cho Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ vơi đi. Trong khi đó, Triệu Lệ Dĩnh cũng chia sẻ ngắn gọn, thời gian có thể thay đổi nhiều điều, nhưng có những mối quan hệ mãi mãi là một phần trong trái tim. Sau sự kiện, mạng xã hội tràn ngập những bức ảnh, video ghi lại từng ánh nhìn, từng cái chạm tay, từng nụ cười giữa họ. Người hâm mộ không ngừng bàn tán, nhiều người cho rằng đây là dấu hiệu cho một sự khởi đầu mới. Nếu hai người thực sự quay lại, đó sẽ là một cái kết đẹp như cổ tích. Một fan bình luận, tình yêu thật sự, dù có đi xa bao nhiêu, cuối cùng cũng sẽ tìm được đường quay về. Một người khác xúc động chia sẻ, một nguồn tin nội bộ từ đoàn tổ chức cũng tiết lộ rằng sau buổi lễ, cả hai đã cùng ngồi lại nói chuyện khá lâu trong một phòng riêng. Không ai biết họ đã nói những gì, nhưng theo những người có mặt, ánh mắt của Phùng Thiệu Phong khi bước ra chứa đựng một cảm xúc phức tạp, vừa vui, vừa xao xuyến, nhưng cũng có phần nhẹ nhõm. Trong khi đó, Triệu Lệ Dĩnh cũng rời đi với nụ cười rất hiền, không còn là nụ cười lạnh lùng của một ngôi sao trên sân khấu, mà là nụ cười của một người phụ nữ vừa gặp lại người từng là một phần quan trọng trong cuộc đời mình. Một số tờ báo lớn còn gọi cuộc gặp này là cuộc hội ngộ của định mệnh. Bởi lẽ, có những người bước vào cuộc đời nhau không chỉ để rồi ra đi, mà là để một ngày nào đó, khi cả hai đã đủ trưởng thành, đủ thấu hiểu, họ lại có thể tìm về bên nhau với một trái tim khác, sâu sắc hơn, bao dung hơn và trọn vẹn hơn. Người hâm mộ lâu năm của họ hiểu rằng, cả hai đã từng trải qua quá nhiều sóng gió. Họ yêu nhau, cưới nhau, rồi chia tay trong tiếc nuối. Nhưng tình cảm sâu đậm ấy vẫn luôn được gìn giữ, ít nhất là trong trái tim của những người trong cuộc. Giờ đây, khi hai người cùng xuất hiện trở lại, có thể không cần một lời hứa nào, nhưng ánh mắt và nụ cười đã nói thay tất cả. Không ai dám khẳng định chắc chắn rằng họ sẽ chính thức tái hợp. Nhưng điều quan trọng là, khoảnh khắc họ đứng cạnh nhau đã đủ để người hâm mộ tin rằng tình yêu này chưa từng biến mất. Trong cuộc sống, có những mối tình chỉ cần một ánh nhìn là đủ để hồi sinh. Và với Phùng Thiệu Phong cùng Triệu Lệ Dĩnh, có lẽ cuộc hội ngộ này chính là bước khởi đầu cho một chương mới, một chương tình yêu trưởng thành hơn, vững vàng hơn sau bao bão tố. Nếu định mệnh thật sự tồn tại, thì có lẽ nó đã sắp đặt để họ không chỉ yêu nhau một lần, mà là hai lần trong cùng một đời.